Tuần vừa rồi thì có lẽ là mình và rất là nhiều người đã trải qua một cái tuần rất là nhiều cảm xúc, và mình nghĩ rằng là những người nhiều cảm xúc nhất là 40.000 sinh viên đã kịp nộp hồ sơ trong cái đợt mở cổng của chính phủ Canada vừa qua. Vậy thì những bạn mà chưa kịp nộp trong chương trình này có thể rút ra được cái bài học gì? Các bạn đăng ký thi IELTS hoặc là Self-Pip General càng sớm càng tốt, bởi vì thời hạn lên tới 2 năm. Đó, và kiểu gì thì trong vòng 2 năm mình nghĩ bạn cũng sẽ phải có một cái chương trình gì đó mở cửa cho bạn, hoặc là bạn phù hợp. Tại vì các bạn biết là cái lần mà chính phủ mở cái đợt mà CEC ấy, mà cut off chỉ có 75 điểm thôi á, thì trời ơi, giống như là rất là nhiều người vô cùng tiếc nuối, bởi vì họ đã không bỏ hồ sơ của họ vào trong cái Express Entry. Muốn trúng số thì đầu tiên chúng ta phải mua vé số cái đã, đúng không nào? Vậy thì đầu tiên mọi cánh cửa nào có khả năng bạn cứ bước vào đi đã. Khi mà có những cái chương trình mở cổng đặc biệt kiểu như thế này á, thì do một cái lượng cạnh tranh lớn khi mà hồ sơ mở cổng trong một cái thời gian ngắn, thì một cái bài học nữa đó là các bạn nên đóng phí trước. Thì các bạn biết là đến cái ngày mở cổng á, thì trong khoảng 1 giờ đầu, chắc là lúc đấy thì mọi người bắt đầu upload hồ sơ, thì cái việc thanh toán mình nghe nói là không có vấn đề gì. Các cái khách hàng của mình á, là đã nộp hồ sơ hoàn toàn là trong vòng khoảng 30-45 phút là đã xong hết rồi. Thế thì sau đó thì mình mới hỗ trợ một số những cái khách hàng, những cái người bạn của mình khác mà họ chưa kịp đóng cái phí PR á. Thì các bạn biết là lúc đó thì mình mới ngồi, có những cái, tức là mình ngồi mình cứ ấn nút và nó cứ bị kick out liên tục trong vòng 3 giờ đồng hồ các bạn ạ. Từ khoảng 11 giờ cho đến 2-3 giờ chiều vẫn không thể nào mà đóng phí được. Thì sau đó thì mình ngồi mình mới chợt nhớ đến một cái câu nói của Einstein á, nếu bạn cứ lặp đi lặp lại một phương pháp mà mong một cái kết quả khác á, thì nó là gọi là insanity, tức là bị điên. Thế là mình mới bảo trời ơi, nhưng mà bây giờ còn cách nào đây? Còn cách nào đây hả trời? Tại vì là cái cổng nó có một cái đường link đó thôi để mà đóng tiền. Xong bắt đầu mình mới ngồi mình suy nghĩ. Thì mình đầu tiên đó là mình mới mở nhiều cái tab để mà cái thao tác, các bạn biết là cứ ấn vô thì nó lại kick out, thì mình mới mở nhiều tab để mà mình quan sát, để mà mình có thể rút ngắn cái thời gian thao tác lại. Nhưng mà vẫn không được các bạn ạ. Thế sau một thời gian thì mình mới quan sát cái sự khác nhau của 4 cái tab này. Thì có một số cái tab khi mà nó kick out xong, thì khi mình refresh lại á, nó hiện ra một cái màn hình nó kêu là bạn có muốn đi tiếp không? Thì có tab mình trả lời là không, và có tab thì mình trả lời là có. Thì mình thấy cái sự khác nhau của hai cái tab này. Tức là một cái tab á, thì khi mà mình ấn yes đi tiếp á, thì nó sẽ đi qua bước tiếp theo cho mình. Thì bắt đầu mình cứ đi tiếp, thì chỉ sau 15 phút là mình đã có thể đóng phí cho khách hàng của mình rồi. Đó, thì thành công giúp cho người bạn đó, và bạn ấy rất là xúc động. Bạn ấy gần như là khóc luôn á, bởi vì là cảm giác như là hopeless, cảm giác như là cái số lượng hồ sơ thì nó cứ giảm dần, mà rốt cuộc thì mình lại không biết mình có nộp được không á. Cho nên bạn ấy rất là căng thẳng, và cuối cùng thì cảm thấy như vỡ hòa vậy đó, giống như là dành vương miện hoa hậu Hàn Vũ xong mấy cô bật khóc vậy đó. Trời ơi, bạn đó y chang vậy luôn. Sau khi đó thì mình chia sẻ cái điều này cho một số bạn cũng đang chờ mấy tiếng đồng hồ như mình á, thì các bạn cũng đóng phí được luôn trong vòng khoảng 15-30 phút gì đấy thôi. Thì nhưng mà đến cái bạn tiếp theo của mình, một người bạn tiếp theo của mình ấy, thì đi được tới cuối cùng luôn rồi mà thanh toán không được, đưa thẻ nào vào cũng từ chối hết. Thế là lúc đấy mình lại nhớ đến Einstein bảo là nếu cách này không được thì phải tìm cách khác. Thế là mình mới thử qua cái cách thứ hai, đó là dùng cái Interact Transfer ấy. Thì lúc đó là mình lại không có cái tài khoản, tức là Interact Transfer thì nó không kết nối với ngân hàng Scotia của mình. Thế là mình phải nhờ một người bạn có cái tài khoản ở bên TD Bank á, để có thể thanh toán được. Và cuối cùng thì cũng hỗ trợ được một cái người bạn thứ hai để có thể nộp phí được. Vậy thì cái bài học ở đây nó không chỉ là liên quan đến PR, mà nó là nhắc lại cho mình một cái bài học rất là thú vị của Einstein đã chia sẻ, đó là nếu như bạn lặp đi lặp lại theo một cách mà mong có kết quả mới thì đó là bị điên. Cho nên đây là một lần nữa mà mình nhớ mãi cái bài học này. Trời ơi, nộp có cái hồ sơ PR thôi á mà quá trời triết lý luôn á. Hẹn gặp lại các bạn trên đỉnh Olympia. Hãy giúp nhiều người hơn leo được lên tới đỉnh Olympia Canada các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại trong những clip sau. Đừng quên subscribe, ấn vô cái nút màu đỏ để có thể nhận được những cái clip mới nhất của mình nhé. Bye.